Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Bản tin 24 giờ. Hãy nhấn đăng ký và like để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn và chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Vợ chồng giáo viên ở Sài Gòn mở siêu thị không đồng, mang chợ đến người nghèo. Chuyến xe không đồng được vợ chồng giáo viên ở thành phố Hồ Chí Minh lên ý tưởng, đưa tới những khu vực có người khuyết tật sinh sống để chia sẻ khó khăn. Vợ chồng giáo viên mang chợ tới người nghèo. Vợ chồng anh Phùng Ân Hưng là giáo viên một trường cấp 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, thường xuyên tham gia các hoạt động xã hội. Từ đầu năm, khi dịch Covid-19 bùng phát, anh và bạn bè đã góp tiền mua 80 tấn chuối ở Đồng Nai chuyển lên Sài Gòn, tặng những người dân trong khu cách ly và các quán cơm từ thiện. Đầu tháng 7, vợ chồng anh Hưng tìm tới những nhà trọ của người khiếm thị, người khuyết tật, để tìm hiểu những khó khăn của họ. Chuyến xe không đồng được vợ chồng giáo viên ở thành phố Hồ Chí Minh lên ý tưởng và đi tới những khu vực có người khuyết tật sinh sống để chia sẻ khó khăn. Việc mưu sinh của người khuyết tật vốn đã rất khó khăn, nay dịch bệnh kéo dài cả tháng còn khó hơn gấp bội, họ đang cần giúp đỡ. Dù thành phố có nhiều điểm tặng quà, chợ không đồng, nhưng hầu hết đặt ở trung tâm, trong các quận thì rất hiếm, người khuyết tật đâu có thể đi xa được. Thầy giáo 35 tuổi nói, mỗi ngày vợ chồng anh Hưng chuẩn bị sẵn gạo, các loại rau, trái và trứng gà để mọi người đi chợ. Chiếc xe ba gác chở đầy thực phẩm của anh đi vào từng con hẻm nhỏ, nơi ở của người nghèo. Cả tháng nay tôi thường tìm đến những chỗ phát cơm từ thiện để đỡ tiền chợ, nhưng thường phải đi rất xa, vào trung tâm thành phố. Tôi nghe người ta bảo có nhiều chợ không đồng, nhưng không biết chỗ nào mà tìm tới. Giờ thì chợ đã về đến cửa nhà trọ. Chị Thân, người phụ nữ khuyết tật 54 tuổi chia sẻ, ban đầu, anh Hưng có ý định làm chợ không đồng với khả năng tài chính của mình, nhưng sau hôm đầu tiên trở về chia sẻ công việc của mình, nhiều bạn bè, người thân trong gia đình đã tiếp thêm kinh phí để làm đầy chiếc ba gác. Mỗi ngày, ngoài đến những khu trọ tập trung người khuyết tật, người khiếm thị trên hành trình dọc đường của mình, hễ thấy những người lao động nghèo, anh đều dừng xe mời họ đi chợ không đồng. Tôi gọi vui là mời mọi người đi chợ, vì muốn họ thoải mái chọn lựa những thứ mình cần như việc đi chợ thường ngày vậy thôi, anh Hưng nói. Mang chợ không đồng tới vùng ngoại ô cách Sài Gòn gần 200 km, Cần Thơ những ngày này cũng tăng thêm các biện pháp mạnh hơn để phòng dịch, khiến đời sống người lao động nghèo gặp khó khăn. Chứng kiến nhiều hoàn cảnh như vậy, anh Ngô Đức Thắng nghĩ ngay đến việc làm một chợ không đồng để hỗ trợ đồ ăn cho công nhân, người nghèo. Anh Thắng thấy mô hình chợ không đồng cố định đã được kích hoạt nhiều nơi trong trung tâm. Ở những vùng ngoại ô, người nghèo chưa được hỗ trợ nhiều nên anh quyết định mang chợ không đồng đến với họ. Sáng mùng 6 tháng 7, anh Thắng dùng 2 triệu đồng mua gạo, rau củ, gia vị, những cuốn vở, ba lô học sinh được Mạnh Thường Quân ủng hộ từ trước cho năm học mới cũng được mang lên xe. Sau khi chất đầy những thứ cần thiết, chiếc xe tải nhỏ chở gần 1 tấn thực phẩm đến một khu tái định cư ở xã Long Điền, huyện Phong Điền, cách trung tâm Cần Thơ gần 20 km, bắt đầu họp chợ. Đậu xe ở một góc đường, thấy bà cụ hay đứa con nít nào ngang qua, anh đều gọi hỏi họ về cuộc sống và xem có cần gì không, rồi mới đi chợ. Anh nhờ họ đi một vòng, thông báo tới người dân trong vùng đến. 2 tiếng sau, gần 1 tấn thực phẩm đã hết sạch, vở, ba lô cũng đến tay đám trẻ trong khu vực. Giữa trưa, anh Thắng trở về định mua thêm hàng hóa, chiều sẽ đi thêm một chuyến nữa đến khu có nhiều công nhân ở Trà Nóc, quận Bình Thủy. Cũng lúc này, những người bạn, những Mạnh Thường Quân vừa thấy việc làm của Thắng đã lập tức chung tay. Người chuyển tiền, người chở gạo đến, có người hái trong vườn vài ký chanh, ớt, chôm cũng mang đến chất lên xe tải. 3 giờ chiều, phiên chợ thứ 2 xuất phát với đủ loại các mặt hàng thiết yếu. Ai cho cái gì mình đi cho lại cái ấy, Thắng chia sẻ Xuân Duy,